Tin giải trí văn hóa xã hội xin kính chào quý vị và các bạn, có những tin chính sau. Á hậu Phương Nhi nàng hậu từng được yêu mến bởi nét đẹp trong sáng, nụ cười rạng rỡ và tính cách trẻ trung, giờ đây đã có nhiều thay đổi trong cuộc sống sau khi đính hôn cùng doanh nhân Phạm Nhật Minh Hoàng, con trai thứ hai của tỷ phú Phạm Nhật Vượng. Nếu trước kia, cô là gương mặt quen thuộc tại các sự kiện giải trí, phủ sóng dày đặc trên mạng xã hội và báo chí, thì sau lễ ăn hỏi hồi tháng 1 năm 2025, Phương Nhi dường như chọn cho mình một lối sống kín đáo và bình lặng hơn. Không còn những hoạt động dày đặc như trước, Á hậu Phương Nhi gần như biến mất khỏi showbiz, tạm dừng sử dụng mạng xã hội và chỉ xuất hiện bên chồng trong một số sự kiện quan trọng. Phương Nhi ghi điểm với phong thái chững chạc, diện mạo thanh lịch, hoàn toàn khác biệt so với hình ảnh nàng hậu nhí nhảnh ngày nào, khiến công chúng không khỏi bất ngờ. Sự thay đổi này của Phương Nhi được nhiều người cho là bước chuyển mình tự nhiên. Trước đó, từ đầu năm 2024, cô đã ít xuất hiện trên mạng xã hội, chỉ để lại một tâm thư ngắn gửi fan, bày tỏ mong muốn sống yên bình, dành nhiều thời gian hơn cho gia đình và bản thân. Kể từ bài đăng cuối cùng vào tháng 2 năm 2024, Phương Nhi không còn chia sẻ thêm bất kỳ hoạt động cá nhân nào, khiến khán giả phải lưu giữ và xem lại những hình ảnh cũ mỗi khi nhớ đến thần tượng. Sau lễ ăn hỏi, thay vì góp mặt trên thảm đỏ, Phương Nhi cùng chồng có chuyến du xuân tại Nhật Bản. Những khoảnh khắc hiếm hoi này càng làm người hâm mộ thêm tò mò về cuộc sống mới của cô trong vai trò nàng dâu nhà tài phiệt. Dù nhiều fan bày tỏ sự tiếc nuối khi không còn được dõi theo thần tượng thường xuyên, phần đông vẫn tôn trọng và ủng hộ quyết định sống kín đáo của cô. Theo một số nguồn tin, đám cưới của Á hậu Phương Nhi và doanh nhân Phạm Nhật Minh Hoàng dự kiến sẽ được tổ chức vào năm 2026. Người hâm mộ tin rằng, dù chọn cách ẩn mình, Phương Nhi vẫn giữ được sự duyên dáng, vị trí đặc biệt trong lòng công chúng, đồng thời mở ra một hành trình mới nhiều hạnh phúc trong tương lai. Tại hội nghị côn toàn quốc vừa qua, sự xuất hiện của rapper Đen Vâu đã thu hút nhiều sự chú ý. Không chỉ góp mặt với tư cách khách mời, anh còn được mời tham gia nghi thức bấm nút ra mắt Liên minh niềm tin số, một dự án mang ý nghĩa quan trọng trong việc định hình lại niềm tin của công chúng dành cho những người có tầm ảnh hưởng trên mạng xã hội. Đen Vâu, tên thật là Nguyễn Đức Cường, sinh năm 1989 tại Quảng Ninh, vốn được khán giả yêu mến không chỉ bởi tài năng âm nhạc mà còn bởi lối sống giản dị, tích cực. Trước khi trở thành rapper nổi tiếng với loạt ca khúc chạm đến trái tim hàng triệu người, anh từng có 7 năm làm công nhân thu gom rác ở Vịnh Hạ Long. Chính quá khứ đầy nghị lực đó đã góp phần tạo nên một Đen Vâu khiêm nhường, gần gũi và luôn lan tỏa những điều tốt đẹp. Tại buổi tọa đàm về chủ đề niềm tin công chúng dành cho côn trong thời đại số, nghệ sĩ nhân dân Xuân Bắc, cục trưởng cục nghệ thuật biểu diễn giữ vai trò dẫn dắt. Anh chia sẻ câu chuyện bản thân từng bị khán giả nghi ngờ là Xuân Bắc giả khi trực tiếp gọi điện trao thưởng. Qua đó, nghệ sĩ đặt vấn đề làm thế nào để khôi phục niềm tin của công chúng giữa thời điểm tin giả, hàng giả và các chiêu trò lừa đảo lan tràn trên mạng xã hội. Trong phần trao đổi, nghệ sĩ nhân dân Xuân Bắc bất ngờ dành lời khen ngợi đặc biệt cho rapper Đen Vâu. Trước sự chứng kiến của đông đảo khách mời, anh chỉ về phía nam rapper và nói tôi rất quý anh ấy. Đen luôn chia sẻ những câu chuyện tích cực, lối sống đẹp, chân thành. Khoảnh khắc này nhận được nhiều tràng vỗ tay, bởi lời khen đến từ một nghệ sĩ gạo cội, đồng thời là lãnh đạo ngành nghệ thuật, càng khẳng định giá trị hình ảnh mà Đen Vâu đã gây dựng. Đáp lại tình cảm ấy, Đen Vâu cúi đầu cảm ơn với phong thái khiêm nhường vốn có. Hình ảnh nam rapper giản dị, ít lời nhưng tràn đầy sự chân thành càng khiến khán giả thêm yêu mến. Nhiều người cho rằng, chính những nghệ sĩ như Đen Vâu đang góp phần quan trọng trong việc khôi phục niềm tin nơi công chúng, bằng cách mang đến những câu chuyện thật, giá trị thật và tinh thần sống đẹp giữa thế giới mạng đầy biến động.